Cảm ơn vì đã tham gia và đồng ý để chúng tôi được phỏng vấn bạn ngày hôm nay. Câu hỏi đầu tiên, bạn tên là gì, bạn đến từ đâu và bạn ở Mỹ bao lâu rồi? Mình tên Bình, đến từ Việt Nam. Mình đến Mỹ đi ra 7 tháng rồi, 7 tháng. Tại sao bạn lại chuyển đến Mỹ? Tại vì ở Đức Mỹ là một miền đất rất là hiện đại, cho nên mình được chuyển đến đây sinh sống. Bạn có muốn quay về Việt Nam không và tại sao? Không, mình không muốn quay về Việt Nam, mình muốn ở lại Mỹ. Tại vì về Việt Nam là cái môi trường sống nó không tốt bằng đất nước Mỹ. Điểm khác nhau lớn nhất giữa Mỹ và Việt Nam theo bạn là gì? Điểm lớn nhất của giữa Việt Nam và Mỹ mà cái điểm khác nhau là nước Mỹ là một nước rất là có nền văn hóa rất là hiện đại so hơn Việt Nam nhiều. Việt Nam là nó còn hiện tại là một đất nước đang phát triển thôi, nhưng mà đất nước Mỹ thì nó phát triển lâu rồi, cho nên qua đây là để lập nghiệp thì sẽ có tương lai cho các cái đời con cháu nhiều hơn. Cảm ơn bạn. Bạn đã từng gặp những khó khăn chi khi không nói được tiếng Anh chưa? Cũng rất nhiều. Thứ nhất là tiền cái qua đây là khó khăn nhất là cái bất ngôn ngữ, là tiếng nó thì cũng còn một mơ cũng chưa biết được nhiều, cho nên cũng đi chờ hoặc là đi mua sắm thì cũng rất là khó khăn. Niềm hạnh phúc lớn nhất của bạn ở Mỹ là gì? Chỉ có một điều duy nhất thôi là đã đưa được vợ con sang đây, là cho nó tiếp cận về một cái nền văn hóa văn minh, rồi sau này nó có cái tương lai học hành ở đây thì rất là tuyệt vời. Bạn đã từng trải qua những vấn đề về phân biệt chủng tộc nào chưa? Bạn có thể chia sẻ một chút được không? Chưa bao giờ thấy cái vấn đề đó bao giờ. Bạn có nghĩ việc chuyển đến Mỹ khiến bạn trở nên mạnh mẽ hơn không? Vì sao? Có, tại vì đất nước Mỹ là một đất nước tự do ngôn luận, mình có thể đi dạo hoặc là mình làm việc gì cũng có pháp luật để bảo vệ, cho nên ở đây là rất là an toàn hơn đất nước Việt Nam chúng tôi nhiều. Câu hỏi tiếp theo là Mỹ và Việt Nam có điểm tương đồng gì không? Chẳng hạn như là về thức ăn, môi trường hoặc là con người. Thứ nhất là thức ăn thì ở Việt Nam chúng tôi là thường ăn cơm với cá, nhưng mà bên đất nước Mỹ của các bạn thì không ăn như vậy, cho nên chúng tôi buộc qua đây là có phải hòa nhập từ từ, cũng làm quen dần dần, chứ ở bên Việt Nam chúng tôi không ăn được những cái thứ này, vì nó rất là có một điều là cũng khó khăn về cái thức ăn, và cái thứ hai là Về môi trường. về môi trường thì ở bên này cái không khí nó trong lành hơn với Việt Nam chúng tôi. Tuy nhiên về một góc cạnh nào đó thì ở Việt Nam chúng tôi là cũng rất là bình yên, về sông suối, về cả thiên nhiên thì ở Việt Nam này cũng rất là tuyệt vời. Cảm ơn bạn. Còn về con người thì sao? Về con người thì cũng giống nhau thôi. Ở Việt Nam chúng tôi cũng có người rất là rất là thân thiện, dễ hòa đồng, và bên đất nước các bạn cũng vậy, con người rất là tốt bụng, cũng như bên đất nước chúng tôi. Câu hỏi tiếp theo là con cái của bạn đã quen với nhịp sống ở Mỹ chưa? Và thầy cô có đối xử tốt với bọn chúng không? Cái điều thứ nhất thì vì chúng tôi mới qua đã được có 8 tháng, cho nên cũng chưa quen mấy. Nhất là cái thời tiết ở bên này nó rất là lạnh. Ở Việt Nam chúng tôi là cái khí hậu nó ôn hòa hơn bên này. Cái điều thứ hai là về vấn đề nhà trường, thầy cô đối xử rất là tốt, và cái đó là được chúng tôi rất là ghi nhận. Cũng giống như ở Việt Nam vậy, thầy cô ở bên Việt Nam cũng rất là tuyệt vời. Theo bạn thì bạn cảm thấy nhớ điều gì nhất ở Việt Nam? Đương nhiên là Việt Nam là quê hương của chúng tôi mà. Nước Mỹ này là quê hương thứ hai thôi, nhưng chúng tôi sinh ra tại đất nước Việt Nam, cho nên chúng tôi đi là rất là nhiều quê hương mình.
đã là một con người ai cũng có quê hương hết. Ở Việt Nam là cái nơi mà chúng tôi chôn nhau các ruộng ở đó mà được sinh ra đó, cho nên chúng tôi rất nhớ, chúng tôi rất nhớ về quê hương. Mặc dù ở đây thì rất ổn nhưng mà chúng tôi cũng rất mong muốn về lại quê hương để thăm quê hương. Bạn cũng biết là gần đấy thì cũng có rất nhiều cuộc biểu tình và bạo loạn về những người, về sự khác biệt về màu da, thì bạn cảm thấy, bạn suy nghĩ như thế nào về những việc này? Theo tôi nghĩ thì những việc làm đó không nên. Ở đất nước Mỹ thì theo tôi nghĩ là cũng không phân biệt cái da màu, nhưng mà cái sự việc xảy ra của cái anh gì cái da màu bị chết đó thì cái sự việc cũng đã rồi, và nhà nước cũng đã xử lý cái anh cảnh sát đó rồi. Dù có đi biểu tình thì cũng biểu tình trong ôn hòa thôi, chứ không đi đập phá quậy rối với là cướp trộm, nó làm xấu hình ảnh của đất nước Mỹ đi. Dạ đúng rồi, anh nói rất đúng, bạn nói chỉ phải. Theo anh thì những người di cư bất hợp pháp có nên được đối xử công bằng như một công dân Mỹ không? Theo tôi, nếu như những người bất hợp pháp thì cũng nên đối xử thì công bằng, tại vì họ dám đánh đổi cái tính mạng mình để đến đất nước Mỹ. Họ bất hợp pháp, họ tin bằng mọi cả để đến đất nước của bạn. Tại vì sao? Tại vì đất nước bạn là cái miền đất hứa của tất cả các nước thế giới, cho nên nó tìm mọi cách để vào đây sống, chứng tỏ đất nước bạn là một niềm tự hào. Cho nên mình cũng nên đối xử với những người di cư bất hợp pháp như vậy, tại vì họ có một trái tim hướng về mình, hướng về đất nước Mỹ. Bạn có điều gì muốn nhắn gửi đến những người chuẩn bị chuyển đến Mỹ để có một cuộc sống tốt đẹp hơn không? Cái điều nhắn gửi thì tôi cũng xin muốn nhắn gửi các bạn chuẩn bị đến là mình chuẩn bị một cái kiến thức về cái trình độ ngoại ngữ để nâng cao lên, để mình có thể tiếp xúc với xã hội Mỹ một cách nhanh nhất, chứ không mà mình qua đây mình bất đồng ngôn ngữ là nó rất tiêu bất tiện, kể cả cái vấn đề đi lại chẳng hạn. Vậy á. Dạ vâng, theo như bạn nói thì bạn đã chuyển đến Mỹ được 8 tháng. Bạn có dự định gì hoặc là hy vọng gì trong tương lai không? Thì trước khi mà tôi chuyển đến đây thì niềm hy vọng lớn nhất của tôi là cho các con thôi. Tức là ở Việt Nam chúng tôi cũng đã rất ổn định rồi. Chúng tôi là một trong những cộng người cán bộ của đất nước Việt Nam. Nhưng mà qua đây để cái tương lai vì cái đất nước Mỹ nó phát triển lâu rồi, cho nên chúng tôi muốn đưa các con tôi qua đây để nó được tiếp cận với cái nền văn hóa phát triển ở đây, rồi cái giáo dục ở đây. Vậy thôi. Dạ, vậy dự định của bạn là gì trong tương lai? Bạn có muốn làm những việc nào cụ thể hơn, chẳng hạn như là học ngoại ngữ hay là chuyển đến một bang khác để sinh sống hay không? Hiện tại thì chúng tôi mới qua chưa được 1 năm, cho nên chưa biết được cái thời tiết với là cái cuộc sống của từng bang như thế nào. Hiện tại thì tôi thấy ở Chicago này cũng rất là tuyệt vời rồi, cho nên tôi cũng chưa có cái suy nghĩ là chuyển đến chỗ khác ở. Tại vì con cái của chúng tôi quen với môi trường này rồi, cho nên chúng tôi cũng chưa có cái suy nghĩ đó. Được rồi, cảm ơn anh. Một lần nữa cảm ơn anh vì đã đồng ý phỏng vấn và để cho chúng tôi được biết thêm về anh hơn. Cảm ơn anh. Ok.